Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, dưới sự giám sát của Huyền Lão, một cuộc thi đấu đại loạn giữa các đệ tử thiên tài của ngoại viện đã được diễn ra. Mục đích chính của cuộc khảo nghiệm này chính là chọn ra 7 người lập thành đội dự bị thay mặt cho học viện tham gia cuộc thi đấu hồn đại tái được diễn ra tại Tinh La Thành sắp tới. Bởi vì mỗi người chỉ có một cơ hội cho nên ai nấy đều dốc hết sức mình. Vừa bắt đầu, Đới Hoa Bân đã cùng Chu Lộ liên thủ lao về phía Hoắc Vũ Hạo. Thấy vậy, Phương Đông cũng lập tức phóng người qua giúp Vũ Hạo đối với những người này. Tuy nhiên, đối thủ của bọn họ không chỉ có vậy, Ninh Thiêm và Vu Phong cũng đã gia nhập với đám người Đới Hoa Bân để cùng xử lý hai người. Trong nháy mắt, vũ hồn chân thân của cả hai bên lập tức phóng thích ra. Trong lúc bọn họ đang giao chiến thì ở một phía khác, Bối Bối và Từ Tam Thạch đứng đối diện nhau. Mọi người bình thường đều nghĩ hai người là kẻ thù vì rất hay xảy ra xung đột. Tuy nhiên, mối quan hệ của cả hai không đơn giản như vậy. Sau khi Bối Bối ngỏ ý muốn Từ Tam Thạch liên thủ với điều kiện sẽ lôi kéo được Giang Nam Nam cùng gia nhập thì tên si tình này lập tức đồng ý. Thỏa thuận xong xuôi, thân là đại sư huynh thấy phía Hoắc Vũ Hạo đang gặp nguy hiểm, Bối Bối rất nhanh đã phi thân về phía hắn và đứng chắn trước người sư đệ của mình. Nhận thấy người này vô cùng mạnh mẽ, Đới Hoa Bân và Chu Lộ quyết định sử dụng võ hồn dung hợp kỹ đối phó với Bối Bối trước. Tuy rằng sinh viên từ năm 2 đến 5 năm tu vi chênh lệch không nhỏ, nhưng nếu có nhiều người thì tuyệt đối có thể bù lại sự chênh lệch này. Thử nghĩ xem, nếu cùng lúc 5-6 người công kích Bối Bối và Từ Tam Thạch thì bọn họ cũng đỡ không nổi. Bởi vậy, tất cả ngẩn ra một chút rồi lập tức nghĩ đến chuyện tìm đồng đội. Sau khi đã xác định được mục tiêu, đệ tử có võ hồn là Chu Mâu đã lao về phía Vương Đông không ngừng công kích. Ở một phía khác, Lam Tố Tố, Lam Lạc Lạc và Hoàng Sở Thiên cũng đã lập thành một tổ đội, cả ba liên thủ cũng đánh bại được một vài đệ tử lớp khác. Đáng chú ý là sau khi Bối Bối cắt đuôi được đám người Đới Hoa Bân thì một nữ hồn sư là đệ tử năm tư đã nhắm hắn trở thành mục tiêu. Sau một hồi giao chiến, 1/4 số người đã bị loại. Trên sàn đấu lúc này tạo thành 3 tổ đội đối đầu với nhau. Tuy nhiên, số người được chọn chỉ có 7. Bởi thế, lấy 3 người Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông, Tiêu Tiêu làm trung tâm, Bối Bối, Từ Tam Thạch, Giang Nam Nam và Hóa Thế Đầu nháy mắt đã phá vòng vây, tụ tập lại cùng một chỗ với bọn họ. Một tổ đội mạnh như vậy, dĩ nhiên đám người còn lại nếu chỉ lập nhóm 2-3 người sẽ không phải là đối thủ của bọn họ. Chính vì vậy, tất cả mọi người quyết định cùng bắt tay đối phó 7 người Bối Bối trước. Tác dụng phụ trợ khủng bố từ thất bảo lưu ly tháp của Ninh Thiên nhanh chóng hiện ra. Nhờ thế mà thực lực của Đới Hoa Bân, Tào Huyễn Nguyệt, Vu Phong và Chu Lộ liền tăng lên một cấp bậc mới. 4 người đồng thời vọt tới như một mũi tên nhằm vào 3 người Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông và Tiêu Tiêu. Trong khi đó thì Bối Bối, Hóa Thái Đầu và Giang Nam Nam cũng đã bị những người khác giữ chân. Là một chiến hồn sư hệ khống chế, Hoắc Vũ Hạo lúc này không chỉ sử dụng tinh thần dò xét mọi nơi mà hắn còn khống chế cục diện trên chiến trường nữa. Bởi vậy, sau khi nắm rõ đại cục, biết rằng cướp dây dưa cùng đám người kia không phải là cách tốt nhất, hắn quyết định sẽ cùng Vương Đông thi triển ra võ hồn dung hợp kỹ. Phát động tinh thần tham chắc cộng hưởng ra tín hiệu cho đồng đội trở về bên cạnh mình, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông nháy mắt đã hóa thành một vầng sáng huyễn lệ giữa không trung. Sau khi rực rỡ điêu tàn hoàng kim lộ xuất hiện và di chuyển, bất kỳ nơi nào nó đi qua đều để lại một chút ánh sáng ánh kim. Nháy mắt, 12 tên đệ tử hạch tâm bao gồm đám người Đới Hoa Bân đang xếp thành một nhóm bị nó phủ lên, hóa thành từng pho tượng màu vàng rực rỡ. Với tu vi của Huyền Lão không cần cẩn thận kiểm tra cũng có thể biết chính xác tình trạng của từng học viên hiện giờ. Nhận thấy không có ai bị trọng thương, lão liền quay ra phía ngoài đấu hồn tràng, vẫy vẫy tay. Mộc Cận, Chu Y và vài vị lão sư nữa đang đứng chờ bên ngoài, vội vàng chạy tới. Quá trình chiến đấu vừa rồi, bọn họ đều trông thấy, cho nên hiện giờ ánh mắt bọn họ nhìn Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông hoàn toàn là ánh mắt nhìn thấy quái vật. Cho dù đây là học viện quái vật, cũng không ngờ có loại học viên quái vật như vậy. Một người 2 hồn hoàn, một người 3 hồn hoàn, vậy mà có thể đồng thời khiến 12 người có tu vi không kém bọn họ mất đi sức chiến đấu. Sau khi những người khác rời đi, trong đấu hồn khu lúc này chỉ còn 7 người: Hoắc Vũ Hạo, Vương Đông, Tiêu Tiêu, Bối Bối, Hóa Thái Đầu, Từ Tam Thạch và Giang Nam Nam. Huyền Lão kể cho bọn họ một số chuyện cũ, sau đó nhắc nhở cả đám phải giữ bí mật. 1 tháng sau sẽ đến cuộc thi đấu giữa các đệ tử tinh anh trên toàn đại lục với thân phận là đội viên dự bị. Bắt đầu từ mai, 7 người sẽ đến chỗ ông để luyện tập. Ông sẽ cho bọn họ gặp gỡ và thực chiến với đội viên chính thức của cuộc thi năm nay. Đến đây thì cũng hết tập 27 Đấu La Đại Lục 2. Tiếp theo đây, bọn họ sẽ phải đối diện với điều gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.